为化解净莲妖火带来的危机，在这萧炎等人则与斗圣火奴爆发大战。幻大师灵魂力量耗尽，无法继续。萧炎临危是要斩尽来犯之敌。Lúc này, trong trạng thái phẫn nộ, Tịnh Liên Yêu Hỏa đã liền mở ra Luyện Thiên Cổ Trận, khiến trời long đất lở. Mọi người kinh hãi nhìn lên bầu trời, một hỏa trận lớn đến mấy vạn trượng chậm rãi xuất hiện từ trong hư không. Khi đại trận xuất hiện, biển dung nham vô tận kia cũng cuộn trào. Trong ánh mắt khiếp sợ của mọi người, một hỏa trận khổng lồ khác cũng chậm rãi trồi lên. Hai cái hỏa trận cùng xuất hiện, những người mạnh nhất như lão tổ đan tháp cùng hồn ma lão nhân lập tức biến sắc. Đến đây, Yêu Hỏa nó mới cười lớn nói: "Lão quỷ, ngươi có ngờ tới đại trận phong ấn do Tịnh Liên Yêu Thánh bày ra phong ấn lại bị ta sử dụng không? Thời gian mấy ngàn năm nay, ta sớm đã hiểu thấu ảo diệu của nó. Trong không gian yêu hỏa, ai có thể chống lại ta cơ chứ?" Thấy vậy, mọi người đều hít một ngụm khí lạnh lẩm bẩm: lần này rắc rối lớn rồi. Thanh âm vừa dứt, trong lòng ai cũng hiểu, trận pháp này so với Thiên La Phong Ma trận mà địa chủ hồn điện thi triển lúc trước còn kinh khủng hơn không biết bao nhiêu lần. Mà khi mọi người đang kinh hoàng về cục diện này thì Tiêu Viêm lại ôm chặt đầu. Khoảnh khắc đó, đốm sáng kỳ dị trong đầu hắn đột nhiên run rẩy với một tần suất vô cùng kinh người, giống như có một thứ gì đó đang sắp thức tỉnh. Thế nhưng không ai thấy, mọi người chỉ tập trung vào hỏa trận. Giờ khắc đó, một người lẩm bẩm: hắn có thể khống chế được đại trận mà Tịnh Liên Yêu Thánh bày ra sao? Dứt lời, chỉ thấy hồn ma lão nhân khó tin nhìn biến cố kia, một lát sau mới hồi phục tinh thần, vội vàng nhìn về phía không gian thông đạo đang chậm rãi mở ra nói: đó là con đường đi đến Trung Châu, nhanh lùi đi. Dứt lời, hồn ma lão nhân không hề do dự nói, sau đó dẫn đầu chạy về phía không gian thông đạo. Nhìn thấy hành động của hồn ma lão nhân, ba tên địa chủ của hồn điện cũng lập tức chạy theo, bọn họ muốn chui vào lỗ hổng vừa mở ra để chạy thoát. Chứng kiến cảnh tượng ấy, một số trưởng lão của bộ tộc Viễn Cổ cũng biến sắc, bọn họ chần chừ một lát rồi cũng cắn răng đi theo. Huân Nhi nhìn thấy cảnh đó, lông mày của nàng cũng nhăn lại, vội vàng nhìn về phía Tiêu Viêm thì thấy hắn đang ôm đầu, khuôn mặt cũng mơ hồ tỏ vẻ thống khổ. Thế, Huân Nhi vội vàng hỏi: "Tiêu Viêm ca ca, huynh làm sao vậy?" Nghe vậy Tiêu Viêm đáp: "Chúng ta cũng đi thôi." Tuy nhiên, lời anh ấy vừa dứt thì phía xa, cái tên yêu hỏa lại cười lớn giống như phát cuồng nói: "Bây giờ mới muốn chạy thì đã chậm rồi, ta muốn luyện hóa tất cả các ngươi thành hỏa nô cho ta." Dứt lời, một ngón tay hắn chỉ về phía thông đạo, phía dưới đại trận lập tức bốc lên một đạo nham thạch màu trắng sữa nóng chảy ra, khiến cho thông đạo đổ nát. Cũng vì vậy, hồn ma lão nhân cùng đám cường giả chưa thể đi vào thông đạo, trong miệng chỉ có thể lẩm bẩm: xem ra Tịnh Liên yêu hỏa này muốn bắt tất cả mọi người, không chừa một ai. Dứt lời, hồn ma lão nhân chợt nhìn về phía đan tháp lão tổ hỏi: "Chúng ta liên thủ không?" Bây giờ hắn nắm trong tay Luyện Thiên đại trận, cho dù là ngươi cũng không thể đánh tay đôi với nó được. "Được, Luyện Thiên đại trận chia làm thiên địa hai mặt, ta đối phó với thiên trận, địa trận giao cho ngươi. Tiêu Thần, Thái Hư Cổ Long tiểu nữ oa, Cổ Nam Hải, bốn người các ngươi theo ta cùng đối phó với thiên trận." Nghe thế, cả bốn người liền gật đầu, thân hình vừa động đã xuất hiện bên cạnh đan tháp lão tổ. Khi đan tháp lão tổ triệu tập nhân thủ thì hồn ma lão nhân cũng tận lực kêu gọi được bốn cường giả có thực lực trên tứ tinh đấu thánh lao lên chuẩn bị tấn công. Thế vậy, yêu hỏa nó cười lớn nói: "Đại trận do chính tay tên kia sắp đặt lại bị một đám vô tích sự như các ngươi phá giải, thì làm sao ta có thể bị nhốt ở chỗ này mấy ngàn năm cơ chứ?" Dứt lời, trong mắt sát ý khởi động, cũng không nói thêm gì nữa, thủ ấn thay đổi, đại trận bao trùm thiên địa chậm chậm xoay chuyển. Khi hai đại trận xoay chuyển, năng lượng bên trong không gian cũng trở nên cực kỳ cuồng bạo. Sắc mặt của một số cường giả thực lực mới đạt tới bán thánh trở nên trắng bệch, thậm chí có người còn thổ huyết. Đến đây, yêu hỏa nó cười lớn quát: "Luyện Thiên Cổ Trận, Luyện Thiên Vino!" Tiếng quát vừa dứt, cả phiến thiên địa đều kịch liệt run rẩy. Cuối cùng, trong ánh mắt kinh hãi của mọi người, hội tụ thành một cột sáng cao trăm trượng tràn ngập sự hủy diệt. Ngay sau đó, theo bàn tay nó khẽ động, một trận công kích kịch liệt lập tức phóng về phía hai bên, dẫn đầu là lão tổ đan tháp và hồn ma lão nhân. Nhìn thấy thế công vô cùng hung mạnh kia, cả hai người dẫn đầu đội hình liền quát: "Đồng loạt ra tay!" Dứt lời, lão tổ đan tháp búng ra một giọt huyết sắc, sôi hóa khổng lồ, theo sau là cây huyết đao của Tiêu Thần, nghênh đón đòn công kích của địch nhân. Ở bên dưới, đám người hồn ma lão nhân cũng thi triển thế võ dung hợp thực lực của mọi người, mạnh mẽ đánh về phía cột sáng kia. Trong nháy mắt, sau khi va chạm, tiếng nổ vang kinh thiên động địa nhanh chóng khuếch tán. Nhìn cảnh tượng đó, yêu hỏa vẫn cười lớn nói: "Đừng ngoan cố chống lại nữa." Thanh âm vừa dứt, hai tay nó liền vung lên rồi hướng về phía dưới nhấn một cái. Trong nháy mắt, giọt huyết sắc khổng lồ cùng với hộ thuẫn của đám người hồn ma lão nhân bên dưới đều bị phá hủy, một vụ nổ mạnh ầm ầm bạo phát, làm đất trời rung chuyển. Nhìn nó, Tịnh Liên yêu hỏa thì cười sướng nói: "Tịnh Liên yêu thánh, ngươi cho là như thế có thể hủy diệt được ta hay sao? Ta là thiên địa thần vật, đương nhiên có được sự bảo hộ của thiên địa." Nhưng mà chưa cười to được bao lâu, Tịnh Liên yêu hỏa đã khôi phục bình tĩnh, giật mình hỏi: "Còn sống ư? Làm sao lại thế được?" Thanh âm hắn vừa dứt, nhóm người Tiêu Viêm, đan tháp lão tổ, hồn ma lão nhân còn sống hiện ra, tuy có phần chật vật, thế nhưng không dễ bỏ mạng như vậy. Ở bên ngoài họ lúc này được bao phủ bởi một luồng sáng, nó đến từ mi tâm của Tiêu Viêm. Trong lúc mọi người mờ mịt, Huân Nhi lại đột nhiên kinh sợ kêu lên: "Tiêu Viêm ca ca!"
Lời vừa dứt, thân thể của Tiêu Viêm lại bất ngờ phát ra một vầng sáng nhàn nhạt, vầng sáng chậm rãi ngưng tụ bên ngoài cơ thể hắn, cuối cùng lại biến thành một bóng người mờ ảo. Khi bóng người vừa giống y hệt Tịnh Liên yêu hỏa mặc áo bào đen xuất hiện, mọi người đều hoảng hốt, vội vàng lui về phía sau nói: Tịnh Liên yêu hỏa sao? Đan Tháp lão tổ kinh dị nhìn chăm chăm thân ảnh bên cạnh Tiêu Viêm, cảm nhận được cái gì đó, vội vàng đáp: Không phải là Tịnh Liên yêu hỏa, là Tịnh Liên yêu thánh. Nghe được lời này, mọi người đều giật mình, trong ánh mắt kinh hãi của tất cả, thân thể của Tiêu Viêm khẽ run lên, đôi mắt đang nhắm chặt từ từ mở ra. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Dược Lãm mơ hồ nhớ ra gì đó lẩm bẩm: Tại sao Tịnh Liên yêu thánh trong truyền thuyết lại xuất hiện trên người Tiêu Viêm? Đúng rồi, là do tấm bản đồ cổ kia. Ở bên cạnh, Huân Nhi lo lắng hỏi: Làm sao bây giờ? Không cần hoảng hốt, hắn đã ra tay giải cứu chúng ta, thì chắc chắn hắn cũng không có ý đồ xấu gì. Mục tiêu của hắn chắc là Tịnh Liên yêu hỏa. Tên tiểu tử này làm sao có thể đưa tới Tịnh Liên yêu thánh chứ? Dường như đây chỉ là tàn ảnh. Cùng lúc đó, Tịnh Liên yêu hỏa sau một hồi á khẩu, bây giờ hắn mới sợ hãi lẩm bẩm: Tịnh Liên yêu thánh, làm sao có thể như vậy? Tại sao ngươi vẫn còn sống? Dứt lời, yêu hỏa liền cất tiếng gào thét đau đớn. Thế thế, yêu thánh trong hình hài Tiêu Viêm đáp: Xem ra mấy ngàn năm phong ấn cũng không thể làm giảm đi sự thô bạo của ngươi rồi. Tịnh Liên yêu thánh, ngươi là tên vong ân phụ nghĩa, ta giúp ngươi nhiều như thế, vậy mà ngươi lại phong ấn ta, ngươi bị phản vệ là xứng đáng. Ngươi thô bạo như vậy, ta cũng có trách nhiệm, lực phá hoại của ngươi quá lớn, nếu để ngươi tùy ý rời đi thì sẽ thành đại nạn. Chỉ là một đạo tàn ảnh thôi mà cũng dám cuồng vọng ở trước mặt ta, ngươi còn tưởng rằng ngươi là Tịnh Liên yêu thánh năm xưa oai phong một cõi hay sao? Dứt lời, đôi tay yêu hỏa mạnh mẽ biến đổi, hỏa trận lại xoay tròn lên rồi nói: Năm xưa, tòa đại trận này là do ngươi tự mình thiết lập, hôm nay ta để cho ngươi nếm thử sự lợi hại của nó, luyện. Tiếng nói vừa dứt, Tịnh Liên yêu hỏa gầm lên một tiếng, chỉ thấy hai cột sáng chứa đựng lực lượng kinh khủng lại từ trong trận bắn mạnh ra ngoài. Nhìn cột sáng kia giống như sao chổi xẹt qua bầu trời, Tịnh Liên yêu thánh chậm rãi giơ tay lên khẽ nói: Định. Thanh âm bình thản vang lên, hai đạo cột sáng sắp đánh tới kia liền đột ngột dừng lại. Đến đây, yêu thánh liền nói: Luyện thiên cổ trận là do ta sáng chế ra, ngươi làm sao có thể hiểu rõ nó bằng ta được? Thấy thế, Tịnh Liên yêu hỏa không nhịn được, tức giận mắng chửi, nhưng vừa mắng xong thì hắn hoảng sợ phát hiện ra hắn đang mất dần quyền kiểm soát đại trận. Lúc này, hai cột sáng kia run rẩy kịch liệt, cuối cùng hóa thành tầng tầng lớp lớp ngọn lửa màu trắng sữa từ trong đại trận bắn ra, quay trở lại thân thể Tịnh Liên yêu hỏa. Mất đi quyền khống chế đại trận, ánh mắt của Tịnh Liên yêu hỏa trở nên đỏ rực quát: Tịnh Liên yêu thánh, ta liều mạng với ngươi, yêu hỏa giết thế. Dứt lời, thân thể Tịnh Liên yêu hỏa nhanh chóng bành trướng, cuối cùng hóa thành ngọn lửa mênh mông bao trùm không gian. Ngay khi Tịnh Liên yêu hỏa đem lực lượng bản thân hoàn toàn bộc phát, thì lập tức có một vị bán thánh nổ tung. Trong lúc mọi người còn đang run rẩy, thì yêu thánh trong hình hài Tiêu Viêm bất ngờ nhấc tay, đại trận khổng lồ to lớn vạn trượng đột nhiên mở ra không gian thông đạo. Làm xong, yêu thánh liền nói: Nhanh chóng rời khỏi đây đi. Thanh âm ấy vừa dứt, ngay lập tức tất cả mọi người của các thế lực phát hiện ra lỗ hổng thì mau chóng phóng người vào trong đó để rời khỏi nơi này. Không chậm trễ, Cổ Nam Hải nắm tay Huân Nhi nói: Tiểu thư, chúng ta cũng phải đi nhanh thôi, nơi này thật sự quá nguy hiểm. Nghe vậy, Huân Nhi liền hỏi: Còn Tiêu Viêm ca ca thì sao? Đáp lại, Dược Lão nói: Chúng ta rời khỏi đây thôi, lo lắng cũng vô ích, Tịnh Liên yêu thánh đã mượn thân thể của hắn để hiện thân thì cũng sẽ không hại hắn. Nghe vậy, hàm răng Huân Nhi khẽ cắn môi đỏ mọng, trong mắt có chút do dự. Trong lúc mọi người còn đang chần chờ thì ngọn lửa màu trắng sữa trên không trung càng lúc càng mở rộng, hóa thành một đóa sen màu hồng nhạt khổng lồ, năng lượng kinh người tản ra. Trong tình huống này, không thể nào tiếp tục trì hoãn được nữa, Cổ Nam Hải liền bắt lấy Huân Nhi, thân hình chợt lóe, lao về phía không gian thông đạo, mà Huân Nhi đang nhìn về phía Tiêu Viêm với ánh mắt lo lắng và lưu luyến. Thế vậy, Dược Lão và Tưởng Nhiên cũng quay lại nhìn một cái, rồi mới cắn răng bay về phía thông đạo. Và liệu rằng tiếp theo đây, trong tập 194 sẽ còn phát sinh tình huống gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!